nó không chỉ là câu chuyện khách hàng hài lòng thì tăng doanh số hay là tăng sự trung thành, nhân viên hài lòng tăng năng suất lao động cũng giữ được nhân viên, làm nhân viên happy đâu, mà có cả câu chuyện là Omnichannel Contact Center nó giúp chúng ta tối ưu được các kênh, các nguồn lực. Cái việc mà nâng cao trải nghiệm dịch vụ thì nó không phải là một trách nhiệm của một cá nhân hay là của một đơn vị nào cả, mà nó là phải là một quá trình sâu chuỗi của cả hệ thống. Như trong phạm vi ngân hàng thì phải là từ lãnh đạo cho đến cái cấp phòng ban hội sở. Thì theo tôi thì nó sẽ là doanh nghiệp sẽ cần phải chú trọng vào cái trải nghiệm của khách hàng. Trải nghiệm khách hàng này thì nó sẽ là trải nghiệm đa kênh, làm nào mà giúp cho khách hàng của chúng ta là tiếp cận được ở trên mọi kênh tương tác, và cái tiếp cận đấy thì nó cần phải là một cái tiếp cận mà mang theo cái trải nghiệm liền mạch. Và tôi là Vũ Văn Ngọc, tôi là người dẫn chuyện đồng hành cùng tất cả các quý vị về chuyển đổi số trong chương trình DX Talk. Xin chào mừng tất cả quý vị khán giả đến với chương trình DX Talk. Và DX Talk như các bạn đã biết vẫn là nơi chia sẻ những câu chuyện và những kinh nghiệm xoay quanh về chuyển đổi số cho các công ty, các tổ chức, các doanh nghiệp với các chuyên gia và các lãnh đạo hàng đầu ở các lĩnh vực, các ngành nghề đều tham gia với chúng tôi. Chương trình được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Và tôi là Vũ Văn Ngọc, tôi là giám đốc tư vấn chuyển đổi số tại FPT Digital. Tôi là người dẫn chuyện đồng hành cùng tất cả các quý vị về chuyển đổi số trong chương trình DX Talk. Và trong số DX Talk lần này, tôi rất vui mừng được chào đón các vị khách tham gia với chương trình của chúng ta. Xin giới thiệu chị Trần Anh Thư là trưởng phòng chăm sóc khách hàng, khối khách hàng cá nhân ở ngân hàng NCB. Xin giới thiệu anh Nguyễn Phú An là giám đốc chiến lược và kế hoạch. Anh cũng là giám đốc trải nghiệm khách hàng thuộc công ty FPT Telecom. Xin giới thiệu chị Vũ Hải Yến là giám đốc trung tâm sản phẩm Conversation FPT AI thuộc công ty FPT Smart Cloud. Trong số trước thì chúng ta đã tìm hiểu với nhau về chiến lược của các doanh nghiệp lấy khách hàng làm trọng tâm, cũng như các vị chuyên gia đã có những lời khuyên để các công ty làm sao có thể tăng được về tính trải nghiệm khách hàng, tạo ra những cái ảnh hưởng vượt trội trong chiến lược chuyển đổi số. Và đến với số lần này, chúng ta cũng sẽ đi sâu tìm hiểu về những nhu cầu của doanh nghiệp, những thách thức và những khó khăn mà doanh nghiệp nhận thấy rằng khi xây dựng lộ trình về triển khai, ứng dụng giải pháp phục vụ cho công việc lấy khách hàng làm trọng tâm và trải nghiệm khách hàng thì làm thế nào để doanh nghiệp có thể triển khai nó một cách thành công. Chúng ta sẽ cùng đến với những chia sẻ của các vị khách mời ngày hôm nay. Như quý vị các biết là những năm gần đây thì nhu cầu trải nghiệm khách hàng đang tăng cao, và đặc biệt là sau ảnh hưởng của đại dịch thì rất nhiều doanh nghiệp đã chú trọng ưu tiên xây dựng về chiến lược trải nghiệm khách hàng. Việc mà nắm bắt công nghệ và ứng dụng trải nghiệm khách hàng thì sẽ giúp cho doanh nghiệp phát triển tốt hơn. Là một đơn vị cung cấp rất nhiều những công nghệ cho việc trải nghiệm khách hàng thì theo chị Yến thì hiện nay việc tăng cường trải nghiệm khách hàng qua việc ứng dụng công nghệ đang diễn ra tại Việt Nam như thế nào? Xin chị Yến có thể cho biết ý kiến của mình. Cảm ơn anh Ngọc đã đặt câu hỏi rất hay. Thì hiện nay thì nâng cao trải nghiệm khách hàng thì nó là cái nhu cầu mà cấp thiết đối với mọi doanh nghiệp trong mọi lĩnh vực, đặc biệt là trong những cái lĩnh vực mà chúng ta thấy là có số lượng khách hàng mà cần phục vụ là tương đối là đông đảo. Ví dụ như là trong khối ngành tài chính ngân hàng này, trong bán lẻ hay là trong thương mại điện tử. Thế thì cái việc mà nâng cao trải nghiệm khách hàng ấy, thì nó đến từ động lực nào? Thì theo nghiên cứu của chúng tôi nó sẽ đến từ hai cái động lực chủ yếu. Thứ nhất là ta thấy cái sự chuyển dịch trong đối tượng khách hàng. Hiện nay thì càng ngày thì cái phần số lượng khách hàng là giới trẻ thì ngày càng tăng. Cụ thể là Gen Z thì là cái chúng tôi vẫn hay đùa với nhau là cái thế hệ mà sinh ra thì đã có chiếc smartphone trên tay và họ lớn lên là cùng với mạng xã hội. Thì những cái đối tượng này thì họ rất là yêu thích công nghệ, cho nên cái yếu tố thứ hai mà chúng ta cũng sẽ cần phải cân nhắc đến đó là yếu tố về công nghệ. Công nghệ số phát triển thì giúp cho các doanh nghiệp là có thể mở rộng các kênh tương tác với khách hàng, không phải là chỉ nguyên cái kênh truyền thống nữa, mà hiện nay thì càng ngày càng có nhiều kênh số để giúp cho khách hàng có thể tiếp cận với chúng ta và chúng ta có thể tiếp cận với khách hàng một cách tốt hơn.
Theo các chuyên gia về trải nghiệm khách hàng thì đã có những cái nghiên cứu, ví dụ như là nghiên cứu được công bố của Microsoft và một tập đoàn tên là Aberdeen Group, thì họ có phân tích, họ đánh giá rằng là đối với các đối tượng là khách hàng trẻ thì hiện giờ có hai cái xu hướng mà họ quan tâm nhất. Thì cái xu hướng thứ nhất về trải nghiệm khách hàng đó là xu hướng về trải nghiệm về hợp kênh. Tức là khách hàng trẻ thì bây giờ là họ sẽ có cái nhu cầu là họ sẽ cần phải được hỗ trợ mọi lúc mọi nơi và trên bất kỳ cái kênh tương tác nào mà họ cảm thấy là quen thuộc nhất. Kênh đấy thì có thể là kênh messaging, như kiểu là họ tương tác trên mạng xã hội, hoặc là kênh thoại, họ có thể gọi lên tổng đài của chúng ta. Và quan trọng hơn nữa là họ sẽ có cái nhu cầu là họ muốn được tự phục vụ. Bởi vì nếu mà là nhân viên chăm sóc thì có thể là không thể nào mà phục vụ 24/7 được. Thế thì làm như thế nào mà các doanh nghiệp có thể tiếp cận được khách hàng và hỗ trợ khách hàng, nâng cao trải nghiệm khách hàng tốt nhất? Thì theo tôi thì nó sẽ là doanh nghiệp sẽ cần phải chú trọng vào cái trải nghiệm của khách hàng. Trải nghiệm khách hàng này thì nó sẽ là trải nghiệm đa kênh. Làm nào mà giúp cho khách hàng của chúng ta là tiếp cận được ở trên mọi kênh tương tác. Và cái tiếp cận đấy thì nó cần phải là một cái tiếp cận mà mang theo cái trải nghiệm liền mạch. Khách hàng họ có thể tiếp cận qua mạng xã hội, hay là tiếp cận qua kênh voice, kênh thoại, hay là kênh mobile app. Tuy nhiên là cái trải nghiệm của họ cần phải được xuyên suốt và sẽ liên tục giữa các thiết bị. Tóm tắt lại thì cái yếu tố then chốt có thể quyết định một doanh nghiệp mà thành công sau cái đại dịch Covid thì nó sẽ đến từ cái việc là cung cấp cho khách hàng trải nghiệm đa kênh và trải nghiệm tự phục vụ. Vâng, rất cảm ơn phần trình bày của chị Yến vừa rồi, là một cái câu chuyện chia sẻ của chị Yến. Và theo như chúng tôi cùng hiểu thì với sự tiến bộ của công nghệ, đặc biệt nữa là với sự thay đổi của hành vi và cái tập khách hàng trẻ hiện nay, họ với xu hướng trải nghiệm ở trên dịch vụ, ở trên những cái nền tảng như là mạng xã hội, hoặc là những kênh thoại, hoặc là những kênh qua tổng đài, và song hành với nó là kể cả những kênh trực tiếp, thì các doanh nghiệp, các tổ chức mà sử dụng đa kênh gần đó là một cái xu hướng tất yếu. Và cái điều quan trọng nhất trong việc xây dựng về chiến lược cũng như là xây dựng về cái nền tảng, làm sao mà tất cả các thông tin đó nó phải được xuyên suốt và đồng nhất với nhau thì mới có thể tạo ra được một cái chiến lược, phải tạo ra được một cái cách để chúng ta quản trị về trải nghiệm khách hàng một cách thành công. Có thể nói rằng trải nghiệm hợp kênh, tiếng Anh gọi là omnichannel, là một cái chiến lược số rất quan trọng để tăng cường trải nghiệm khách hàng, và nó sẽ giúp cho doanh nghiệp có thể tiến hành xây dựng việc trải nghiệm khách hàng tốt một cách mạnh mẽ. Anh An, anh là một trong những người phải nói là tác giả của việc xây dựng trải nghiệm khách hàng cho một trong những công ty làm mass lớn nhất của FPT là FPT Telecom. Thì với góc nhìn của doanh nghiệp nói chung, cũng như là cái người đã xây dựng nền tảng trải nghiệm khách hàng và khách hàng số đặc biệt cho FPT Telecom, thì anh An có thể chia sẻ thêm với các quý vị khán giả xem là làm thế nào để FPT Telecom cũng như là làm thế nào để các doanh nghiệp có thể tiến hành hợp nhất được các cái kênh, hay là hợp nhất được cái nền tảng trải nghiệm như là chị Yến vừa mới mô tả. Và trong quá trình làm thì anh An có những cái có thể chia sẻ giúp thêm với các quý vị khán giả những cái điểm mà cần lưu ý là như thế nào. Xin mời anh. Ngay từ cuối 2015 thì FPT Telecom đã xây dựng cái chiến lược trải nghiệm khách hàng tuyệt vời và xác định trải nghiệm khách hàng sẽ là cái sự khác biệt, là lợi thế cạnh tranh của FPT Telecom trên thị trường. Thì khi xây dựng chiến lược đấy thì chúng tôi tiếp cận ngay cái khái niệm omnichannel, tại vì đó là một trong những cái thách thức và cũng như là cái nỗi đau hay còn gọi pain point của trải nghiệm khách hàng. Thực tế là các khách hàng đang sử dụng rất nhiều kênh để tiếp cận với một doanh nghiệp. Ví dụ với FPT Telecom thì có kênh truyền thống như là giao dịch ở quầy, hay là có lực lượng đến 3-4 nghìn nhân viên kinh doanh, và các kênh tương tác khác như là tổng đài. Nhưng mà có kênh mới, bắt đầu chúng tôi có những cái ứng dụng gọi là mobile app ấy. Rồi chúng tôi có website, rồi có các nền tảng chat như chị Yến cũng chia sẻ, và nhiều các kênh digital online mới nữa. Thì bản thân là khách hàng sẽ có nhiều nhóm khách hàng khác nhau, hàng triệu khách hàng người ta sẽ tự lựa chọn các kênh đấy. Thì cái vấn đề chính là đã hình thành đa kênh một cách tự nhiên và là tất yếu, nhưng mà các kênh đấy không đồng bộ, không nhất quán và không liền mạch, và tạo ra một cái gọi là đa kênh nhưng mà không omnichannel. Cụ thể ví dụ như là khách hàng có thể tìm kiếm thông tin sản phẩm dịch vụ trên website, gọi tổng đài nó lại thông tin lại khác chẳng hạn, hoặc khách hàng đã tự đăng ký một cái đơn hàng trên một cái app, nhưng sau đấy đến khi giao hàng thì nhân viên lại hỏi lại từ đầu. Thì đấy là cái sự là hoặc là không nhất quán nhưng mà lại không liền mạch và tạo ra trải nghiệm rất tồi tệ. Thì vấn đề là
giải quyết bài toán đấy thì chúng tôi đi theo hai cách thức. Cách thức thứ nhất là đầu tiên vẫn là từ cái chiến lược, từ concept, để các bộ phận phòng ban biết là các điểm chạm hay là các kênh tương tác khách hàng là khách hàng còn có thể lựa chọn các kênh khác nữa. Thì các bạn có concept là biết là các bạn làm cũng phải biết là khách hàng còn đang ở các điểm chạm nào. Concept về omnichannel chúng tôi gọi là cross function, omni function ấy, là để các bộ phận phòng ban. Và sau đấy là ứng dụng công nghệ vào. Ứng dụng công nghệ thì công nghệ để xây dựng cái nền tảng chúng tôi gọi omnichannel. Thì nền tảng đấy thì chúng tôi cũng sẽ tiếp cận là chọn những cái kênh, những cái điểm chạm nào mà nó gây ra nhiều vấn đề nhất. Thì chúng tôi có xây dựng hai chương trình, hai cái nền tảng. Thứ nhất là cái nền tảng bán hàng đa kênh omnichannel. Cái nền tảng thứ hai là cái tổng đài omnichannel contact center. Một bên là dịch vụ khách hàng, một bên là bán hàng. Để làm cái nền tảng đấy thì cũng có cái lợi thế, đó là FPT Telecom cũng là công ty con, công ty thành viên của tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ, và bản thân FPT Telecom cũng có hàng trăm nhân sự làm về công nghệ, làm về lập trình, làm về hệ thống. Và do vậy chúng tôi đã tự phát triển được các giải pháp omnichannel contact center. Còn giải pháp như thế nào thì dĩ nhiên là giải pháp công nghệ nó sẽ đi từ cái việc là mình cũng phân tích và mình cũng tham khảo các nền tảng omnichannel trên thế giới đang có, và nó cũng đi từ dữ liệu. Để đồng bộ được omnichannel thì chúng tôi phải số hóa tất cả các cái điểm chạm, số hóa thời gian thực tất cả các cái kênh tương tác khách hàng, và sau đấy là để khách hàng mà tiếp cận một kênh này thì mình đảm bảo là cái sự nhất quán các kênh, và bản thân các kênh khác cũng biết khách hàng đang tiếp cận kênh này rồi để tránh những conflict. Đấy, và nếu mà khách hàng lại đang từ kênh này chuyển sang kênh kia thì dữ liệu khách hàng đấy lại được seamlessly, là nhất quán chuyển sang kênh kia để câu chuyện nó tiếp tục. Tiếng Anh gọi follow up chứ không phải là begin again. Đấy, cái cách làm thì tôi không quá chia sẻ về kỹ thuật ở đây, nhưng mà nôm na thế. Và chúng tôi đã phát triển được hai cái nền tảng chính là hệ thống bán hàng đa kênh omnichannel và hệ thống tổng đài contact center omnichannel, và cũng góp phần cải thiện cái trải nghiệm khách hàng rất là tốt, và cũng đặc biệt là góp phần cải thiện cả trải nghiệm nhân viên và đem lại các lợi ích khác cho khách hàng và công ty. Xin cảm ơn phần chia sẻ rất là thú vị với câu chuyện của FPT Telecom và câu chuyện của anh An. Và như tôi hiểu rằng FPT Telecom và cũng như anh An có nói rất rõ, bắt đầu cho câu chuyện về thiết kế một cái hệ thống trải nghiệm khách hàng, chúng ta phải đi từ chiến lược, đặc biệt là đi từ câu chuyện cả về quy trình, và thêm một yếu tố rất quan trọng là yếu tố về văn hóa, cách hành xử của nhân viên. Rồi sau đó chúng ta mới đi đến những yếu tố khác như là quy trình, như là công nghệ. Và do cái việc phát triển đa kênh nó là một cái sự tự nhiên, nên hầu hết bài toán công nghệ nó sẽ giúp cho chúng ta làm sao để có thể kết hợp được thông tin một cách liền mạch, xuyên suốt. Đặc biệt nữa, anh có nhấn mạnh là làm thế nào ta có thể thu thập được thông tin tại những điểm chạm quan trọng, khiến cho khách hàng thực sự hài lòng với những dịch vụ của chúng ta, mà cũng phân ra được nhiều nhóm, nhiều lứa tuổi, và những cái kênh có thể là những kênh rất truyền thống như tại quầy cho đến những cái kênh sử dụng trên mạng xã hội. Thì anh An có thể giúp thêm cho các quý vị khán giả biết thêm rằng là thực sự một hệ thống omnichannel và khi doanh nghiệp xây dựng được thì nó đem lại những cái lợi ích cụ thể là gì, ngoài những cái mà chúng ta đang nói từ đầu về tính xuyên suốt, tính liền mạch hay là những cái điểm chạm, thì anh có thể chia sẻ những cái lợi ích chính nhất mà doanh nghiệp nên thực hiện về omnichannel. Xin mời anh. Xây dựng được một cái nền tảng hay một hệ thống omnichannel, hoặc là quan trọng hơn xây dựng được cả cái văn hóa giữa bộ phận phòng ban phối hợp với nhau một cách omnichannel liền mạch và nhất quán ấy, thì nó đem lại nhiều giá trị cho một doanh nghiệp. Với FPT Telecom chúng tôi xác định có ba cái lợi ích giá trị. Đầu tiên vẫn phải nói đấy là trải nghiệm khách hàng, sẽ tạo ra được một cái trải nghiệm khách hàng omnichannel seamlessly, tức là liền mạch và nhất quán, và từ đấy tạo ra cái sự hài lòng của khách hàng. Không chỉ tạo ra sự hài lòng khách hàng, mà trong một số trường hợp chúng tôi còn tạo ra được cái trải nghiệm rất khác biệt so với cả các trải nghiệm khác mà khách hàng tiếp cận với cả đối thủ hoặc tiếp cận các cái sản phẩm dịch vụ khác trên thị trường. Nhưng mà đến với cả FPT Telecom nhờ cái trải nghiệm omnichannel nó tạo ra khác biệt, và qua đó nó giúp cho khách hàng hài lòng, và chúng tôi xây dựng thương hiệu, hoặc là chúng tôi bán hàng dễ hơn, hoặc là giữ được khách hàng trung thành nhiều hơn. Đấy là lợi ích thứ nhất, và là lợi ích chính đó là trải nghiệm khách hàng. Lợi ích thứ hai đấy chính là trải nghiệm nhân viên. Bản thân các cái nền tảng như là bán hàng đa kênh omnichannel hay là nền tảng chăm sóc khách hàng đa kênh omnichannel contact center, thì chúng tôi phát triển rất nhiều các cái tool, công cụ dành cho chính các nhân viên, các owner của các cái kênh tương tác khách hàng đấy. Thì nhờ ví dụ như cái tổng đài contact center, chúng tôi có phần mềm gọi là Omni Agent dành cho tổng đài viên, thì các bạn có một cái phần mềm rất dễ dàng nhìn thấy 360 độ
thông tin khách hàng, kể cả các lịch sử tương tác khách hàng thời gian thực trên tất cả điểm chạm và tất cả trên một màn hình, làm cho nhân viên, ví dụ ngay trong năm đầu tiên thôi, sử dụng một cái phần mềm mới đấy thì đã tăng năng suất lao động của nhân viên tổng đài contact center lên được hơn 20%, rút ngắn được một cái thời gian trung bình tương tác qua điện thoại chẳng hạn với một khách hàng, rút ngắn được khoảng 15%, và qua đó thì đã đem lại rất nhiều cái lợi ích cho cả khách hàng cả nhân viên, làm nhân viên có happy hơn và cũng bớt stress, bớt những cái khó khăn của cái nghề tổng đài viên ấy, khi mà tương tác khách hàng rất nhiều chuyện, đặc biệt là bạn Thư và là đang làm công tác center dịch vụ khách hàng thì biết đấy là lợi ích thứ hai là nâng cao trải nghiệm nhân viên. Lợi ích thứ ba chính là lợi ích dành cho công ty, và ở đây nó không chỉ là câu chuyện khách hàng hài lòng thì tăng doanh số hay là tăng sự trung thành, nhân viên hài lòng tăng năng suất lao động cũng giữ được nhân viên, làm nhân viên happy đâu, mà có cả câu chuyện là Omnichannel Contact Center nó giúp chúng ta tối ưu được các kênh, các nguồn lực. Ví dụ kênh này làm rồi thì kênh kia biết và không làm nữa, không bị trùng lặp, hoặc kênh này làm như thế này rồi kênh kia làm cũng cùng cách làm để không bị conflict, không bị mâu thuẫn giữa các kênh. Và cái thứ ba nữa, nhiều khi chúng ta tối ưu theo kiểu vận trù, đó là kênh này biết là kênh kia cũng làm thì kênh này làm luôn hộ cả kênh kia. Rất nhiều tình huống trong quá trình chúng ta triển khai, chúng ta sẽ phát hiện ra là khi chúng ta có được dữ liệu số hóa và có công nghệ, chúng ta sẽ hiểu là các kênh đang như thế nào để chúng ta tối ưu cái nguồn lực đấy, và nó đem tiết kiệm được cho công ty rất nhiều chi phí trong quá trình gọi là chúng ta gọi là omnichannel này, hợp kênh này. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của anh An. Rất thú vị với 3 cái lợi ích chính mà công ty có thể đạt được. Số 1, tất nhiên các công ty thì rất là mong muốn làm sao mà khách hàng có thể có cái sự hài lòng nhất khi trải nghiệm sản phẩm dịch vụ của mình. Phần số 2 nữa cũng là một cái yếu tố rất là quan trọng, đặc biệt là liên quan đến việc các nhân viên họ không chỉ là hài lòng hơn mà cũng tăng cái tính gắn bó và cũng tăng cả cái tính hiệu suất của nhân viên. Và đặc biệt nữa tôi cũng rất là ấn tượng với cái phần liên quan đến là tối ưu hóa cái năng suất và đặc biệt xử lý những cái dịch vụ để làm sao mà chúng ta tạo ra những cái dịch vụ nó đủ vừa ngắn vừa nhanh và cũng là đem lại những cái hiệu quả sớm nhất cho công ty. Vậy đứng ở góc độ doanh nghiệp thì bản thân hiện nay doanh nghiệp đang chia sẻ, đang nhìn nhận cái việc nâng cao về trải nghiệm khách hàng như thế nào, các nguyên nhân như thế nào để giúp thúc đẩy cho một ngân hàng về việc tăng cái trải nghiệm của mình lên một cái từ tôi dùng là từ hơn cả xuất sắc. Và trong quá trình xây dựng cái lộ trình chuyển đổi số thì NCB cũng đã từng gặp phải những khó khăn gì trong quá trình trải nghiệm khách hàng, thì chúng ta sẽ đến với phần chia sẻ của chị Thư. Xin mời chị Thư. Hiện tại trên thị trường thì cũng có rất nhiều những cái giải pháp số để có thể giúp doanh nghiệp ngày càng có thể phát triển hơn và tăng được cái phần trải nghiệm khách hàng. Và trong cái thời đại công nghệ số như hiện nay, hay là thời đại mà Internet đang phát triển rất là mạnh mẽ, thì cái việc mà hành vi tiêu dùng khách hàng cũng đang dần thay đổi. Và chính vì vậy thì đối với doanh nghiệp chúng tôi thì chúng tôi cũng không thể đứng ngoài cái kỷ nguyên công nghệ số được, mà chúng tôi cũng phải áp dụng những cái phần gọi là những công nghệ để làm sao mà khách hàng nắm bắt được những cái hành vi của khách hàng, mong muốn của khách hàng, đánh giá của khách hàng về dịch vụ sản phẩm của chúng tôi đã đáp ứng được những cái nhu cầu khách hàng hay chưa, và từ đó thì có thể chúng tôi sẽ giữ chân khách hàng, trở thành những khách hàng thân thiết, và cũng có thể trong một tương lai không xa thì khi khách hàng người ta hài lòng với dịch vụ của chúng tôi thì khách hàng cũng sẽ giới thiệu đến bạn bè, những người trong mạng lưới của họ về sản phẩm dịch vụ của doanh nghiệp chúng tôi. Chính vì thế là cái việc mà nâng cao trải nghiệm dịch vụ khách hàng cũng là một phần để mà giúp doanh nghiệp tăng doanh thu, lợi nhuận về cho công ty. Và tại NCB cũng vậy, thì chúng tôi cũng đang nỗ lực hàng ngày để hiểu khách hàng của chính mình, để biết xem là khách hàng đang thực sự cần gì, và cũng muốn biết được là cái trải nghiệm của khách hàng và những cái phần chăm sóc khách hàng của chúng tôi đã thực sự là đã đáp ứng được chưa. Cũng như anh An vừa chia sẻ thì tất cả các điểm chạm thì đều cần phải được kết nối với nhau, và khi khách hàng đến với NCB thì chúng tôi cũng mong muốn là tất cả những cái phần mà khi khách hàng đến thì khách hàng sẽ có một cái ấn tượng nhất định và nghĩ đến NCB có một cái khác biệt riêng đối với thị trường. Hiện tại thì NCB chúng tôi cũng có những cái thách thức vào thời điểm này, như là vì cái việc mà nâng cao trải nghiệm dịch vụ thì như vừa rồi anh An hay anh Ngọc cũng chia sẻ, nó không phải là trách nhiệm của một cá nhân hay là của một đơn vị nào cả, mà nó là phải là một quá trình sâu chuỗi của cả hệ thống. Như trong phạm vi ngân hàng thì phải là từ lãnh đạo cho đến cái cấp phòng ban hội sở,
và đến tất cả các cái kênh như là kênh truyền thông, quảng bá thương hiệu, hay là các cái kênh bán, kênh đơn vị kinh doanh, hay là các cái kênh quản lý chất lượng, hoặc là kênh contact center hỗ trợ khách hàng. Và chúng tôi thì cũng nhận thấy được cái việc là đơn giản hóa dịch vụ, áp dụng công nghệ để làm sao cho khách hàng bớt được những cái khâu trung gian để khách hàng tiếp cận dịch vụ nhanh hơn. Giống như là app mobile mà chúng tôi đang sử dụng thì cũng có tên là NCB Easy Mobile, tức là muốn là phần khi mà tương tác với khách hàng cũng chính là thông điệp của chúng tôi, dễ dàng sử dụng và đơn giản để khách hàng có thể yên tâm sử dụng dịch vụ của chúng tôi và trở thành khách hàng trung thành của chúng tôi. Vâng, xin cảm ơn những cái thông tin vô cùng hữu ích của chị Thư, cũng như là những cái chia sẻ của chị Thư trong quá trình mà NCB xây dựng cái phần trải nghiệm khách hàng, cũng như là những cái khó khăn chị cũng chia sẻ. Vậy tôi đang muốn quay lại với chị Yến. Với nhu cầu của khách hàng nói chung và cũng là một đơn vị cung cấp cho một cái nền tảng vô cùng quan trọng là nền tảng về trí tuệ nhân tạo FPT AI, đặc biệt trong cái phần xử lý ngôn ngữ tự nhiên mà FPT cũng đang đi đầu, đang tiên phong. Thì hiện nay chị thấy rằng cái việc là đóng góp, cái việc làm thế nào để FPT AI nói chung cũng như là FPT các dịch vụ hay là công nghệ có thể giúp cho các doanh nghiệp trong việc nâng cao trải nghiệm khách hàng của doanh nghiệp, và liệu rằng đây có phải là cái tương lai mà các doanh nghiệp đang hướng đến, thay vì câu chuyện là họ đang sử dụng những cái dịch vụ truyền thống như là sử dụng con người. Thì để chia sẻ thì tôi cũng nói qua về cái gọi là trí tuệ nhân tạo hiện nay nó đang ứng dụng như thế nào ở Việt Nam và trên thế giới. Có thể là cách đây 5 năm hay 10 năm thì chúng ta có thể nghe thấy cái khái niệm trí tuệ nhân tạo thì nó còn rất là mông lung, chưa biết được là sẽ ứng dụng như thế nào và ứng dụng ra sao. Còn hiện nay thì đây không còn là một cái khái niệm mà nó quá xa lạ nữa, mà nó trở nên gần gũi, và ngay tại Việt Nam là ta có rất nhiều cái ứng dụng mà có thể sử dụng cái công nghệ về trí tuệ nhân tạo ngay trong cái quy trình vận hành của doanh nghiệp, hay là trong những cái ứng dụng mà để hỗ trợ khách hàng. Trong một cái khảo sát các ngân hàng ở Việt Nam của Ngân hàng Thế giới thì các ngân hàng Việt Nam thì cũng đều nhận định rằng là công nghệ trí tuệ nhân tạo nó sẽ rất là quan trọng trong cái lộ trình chuyển đổi số của ngân hàng, để giúp cho ngân hàng có thể tối ưu hóa được, không phải là chỉ nguyên về vận hành, còn tối ưu hóa được về kinh doanh của ngân hàng luôn. Thì với FPT thì chúng tôi đã đi tiên phong ở Việt Nam trong những năm vừa qua, và cũng có rất là nhiều sản phẩm liên quan đến nền tảng hội thoại thông minh để có thể giúp đỡ được các doanh nghiệp trong mọi lĩnh vực, và đặc biệt là trong khối ngành tài chính ngân hàng, để có thể là hỗ trợ khách hàng một cách tốt nhất để mang lại cái trải nghiệm khách hàng như anh An hay là như chị Thư có chia sẻ, là có thể là tiếp cận khách hàng ở trên mọi điểm chạm và mang lại cho khách hàng cái dịch vụ là 24/7 và trải nghiệm hợp kênh. Thì riêng năm 2021 thì FPT thì cũng đã xử lý là hơn 12 triệu cái cuộc hội thoại thông minh cho khách hàng trên cả kênh messaging cũng như là kênh thoại, và chúng tôi hiện nay đang hỗ trợ hơn 80 doanh nghiệp tại Việt Nam và sẽ tiếp tục mở rộng trong tương lai. Thế thì khẳng định lại một lần nữa thì AI nó không còn là tương lai nữa. AI thì hiện đã và đang ứng dụng rất là tốt ở Việt Nam cũng như trên thế giới. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của chị Yến. Chúng ta có thể thấy rằng là hiện nay AI nó đang đi vào trong cuộc sống rất rõ rệt, và cái tính ứng dụng của AI cũng rất là cao, chứ không chỉ nằm trên các cái giải pháp về lý thuyết hay là các cái giải pháp hay là ứng dụng ở mức thử nghiệm. Và FPT AI thì cũng đang được sử dụng rất nhiều trong các đơn vị khác nhau, là về các khối khách hàng cá nhân, ví dụ như bên khối ngân hàng tài chính như chị Yến vừa chia sẻ. Tuy nhiên thì chúng ta cũng sẽ xem là trên thực tế thì việc ứng dụng những công nghệ như công nghệ trí tuệ nhân tạo thì nó diễn ra thực tế như thế nào, đặc biệt trong nền tảng đa kênh hoặc nền tảng hợp kênh. Tôi cũng được biết là anh An là một trong những người sáng lập và là cái người đưa công nghệ về trí tuệ nhân tạo vào việc trải nghiệm khách hàng ở bên FPT Telecom từ rất sớm. Thì anh có thể chia sẻ những cái điểm mà anh thấy rằng rất thú vị và công nghệ AI hay là các công nghệ nói chung có thể giúp được cho FPT Telecom trong việc nâng cao trải nghiệm khách hàng, và những cái điểm gì anh cũng lưu ý với các quý vị khán giả là chúng ta sẽ tiếp tục phát huy ở cái khái niệm truyền thống, và cái sự tương đồng giữa hai bên là nên như thế nào. Xin mời anh. Tôi cũng nhắc lại cái chiến lược trải nghiệm khách hàng tuyệt vời của FPT Telecom thì chúng tôi cần xác định ra hai cái yếu tố để có thể thực thi và thành công ra cái chiến lược đó, chính là thứ nhất là văn hóa lấy khách hàng trọng tâm, thứ hai là công nghệ. Chúng tôi xác định văn hóa là yếu tố tiên quyết. Còn về mặt công nghệ thì ngay từ đầu cũng là từ công ty thành viên của tập đoàn FPT, cho nên chúng tôi đã
viết hẳn chiến lược về ứng dụng công nghệ cho nâng cao trải nghiệm khách hàng. Nó cũng hơi tương đồng với chiến lược chuyển đổi số để tạo ra trải nghiệm khách hàng tuyệt vời. Thì trong các cái công nghệ thì ngay từ đầu, từ 2016 ấy, là năm đầu tiên bắt đầu thực thi cái chiến lược trải nghiệm tuyệt vời, là chúng tôi xác định là AI và Data Analytics là công nghệ cơ bản nhất để trong các công nghệ ứng dụng vào nâng cao trải nghiệm khách hàng tuyệt vời. Trong đấy là AI chúng tôi đã có cái thử nghiệm ngay đầu tiên với ban công nghệ tiền thân của công ty Smart Cloud này. Thì chúng tôi ứng dụng đầu tiên cho cái việc là xây dựng con chatbot. Còn bắt đầu từ 2019 thì bắt đầu có cái dự án Omnichannel Contact Center, thì nó có một cái hệ thống hóa ứng dụng AI nhiều hơn. Để tôi có thể ví dụ là hiện tại cũng đa số là dùng nền tảng công nghệ FPT AI của FCA, thì tôi đã sử dụng cái công nghệ VoiceBot chẳng hạn. Thì hiện tại trong năm 2021 thôi, chúng tôi đã dùng VoiceBot để thông báo cước hoặc nhắc cước, làm những việc đơn giản thay thế cho con người, gia tăng trải nghiệm khách hàng. Thì với người thì bình thường trước là nhân viên cứ gọi hay nhắn tin, thì sẽ có bạn tổng đài viên hay nhân viên gọi từ sáng đến tối, đặc biệt vào những cái giờ buổi chiều, lúc giờ muộn rồi, thì cái sắc thái hội thoại khó mà giữ được như buổi sáng. Ngược lại sẽ có khách hàng người ta prefer vào thời gian, người ta chọn thời gian người ta nghe được điện thoại. Thì cái trải nghiệm đấy nó diễn ra rất nhiều năm, nhưng mà khi sử dụng VoiceBot thì VoiceBot là mình có thể ấn định cái kịch bản, thậm chí đến từng khách hàng là có thể gọi vào cái giờ này, cái tháng trước gọi vào giờ đấy khách hàng không nhận cuộc gọi thì tháng sau đổi, và bot thì nó không mệt. Đấy, ví dụ thế thì cái việc đấy cũng gia tăng được cái hiệu quả của việc nhắc cước và thu hồi được công nợ, thu hồi được cước, gia tăng được sự hài lòng khách hàng và tiết kiệm cho công ty rất nhiều tiền. Đáng nhẽ dùng lực lượng nhân sự đấy thì rất tiền lương ấy, thì bây giờ là tương tự đấy mấy chục tỷ trong năm 2021. Ví dụ đấy là một cái. Thứ hai là tôi đã sử dụng AI cho cái tổng đài khi mà mình dùng công nghệ speech to text, text to speech để số hóa thành text, chữ viết ấy, những cái thoại để có thể phát hiện ra những cuộc thoại mà có vấn đề trước là phải nghe lại. Nhưng bây giờ bằng công nghệ AI thì có thể bằng filter các cái từ ngữ ấy, thì đã biết được cuộc thoại đấy có vấn đề gì không, để lúc đấy mới chuyển cho QA, để các bạn cũng giúp chúng tôi gọi là quality control trong cái tổng đài ứng dụng công nghệ. Và bây giờ cũng bắt đầu đang sử dụng cái công nghệ sentiment analysis để real time, để nghe xen vào cái cuộc thoại đang diễn ra để có biết là cuộc thoại đấy là có đang cãi vã hay đang có cái gì vấn đề gì không. Đấy. Và cũng đã sử dụng AI cho cái việc là EKIC, nhận dạng OCR, nhận dạng các chứng minh nhân dân biến từ hình ảnh thành text, là giảm đi, làm cho trải nghiệm khách hàng khi mà điền các thông tin đăng ký vân vân nó thuận tiện đơn giản hơn rất nhiều. Và nhiều cái ứng dụng khác thì bản thân AI vẫn được bọn tôi đang gọi là giống một số công ty. Trong cái trải nghiệm khách hàng với công nghệ, tôi đang muốn dùng cái từ AI first. Trong AI first đấy còn nói câu chuyện nó chính là data analytics. Và trong chiến lược của FPT Telecom cũng cái đỉnh cao nhất của trải nghiệm khách hàng bọn tôi là cá nhân hóa và có cảm xúc. Trong ngoài cái việc về chính sách và văn hóa thì cái việc AI data analytics sẽ có thể hiểu được khách hàng và giúp cho tổng đài viên biết khách hàng cần cái gì, đưa ra kịch bản suggestion cho tổng đài viên, hoặc là ở kênh self service, ví dụ trên các app, trên các web, để tạo ra, thiết kế ra các trải nghiệm cá nhân hóa. Đấy là một trong những ví dụ mà chúng tôi đang ứng dụng AI để nâng cao trải nghiệm khách hàng và thực tế đang triển khai rồi. Và tất cả dự án nó đều có lộ trình roadmap để nâng cấp cái version này, version kia. Và thời gian thực hiện tại các bạn đang làm cái việc đấy. Vâng, những chia sẻ của anh về việc ứng dụng AI rất là thú vị. Anh có thể chia sẻ thêm về những cái lưu ý trong quá trình làm giữa câu chuyện là ứng dụng công nghệ và những cái dịch vụ truyền thống, thì các doanh nghiệp có cần phải chú ý thêm những cái điểm gì, hay là họ có những cái điểm nào mà họ bảo thủ, hay là họ đang nghĩ rằng AI hay công nghệ liệu rằng không thể thay thế được cái con người hiện tại? Cái này cũng là một cái thực ra là rất interest, tức là rất thú vị trong quá trình làm ấy. Thì khi 2016 bọn tôi có cái là cũng xuất phát từ FPT mà muốn ứng dụng công nghệ rất là mạnh, càng làm mà càng thấy là thực ra công nghệ hay không công nghệ thì vấn đề là trải nghiệm khách hàng, tức là cái cảm nhận khách hàng, đáp ứng cái nhu cầu khách hàng, và đáp ứng nhu cầu không chỉ đáp ứng nhu cầu mà đáp ứng nhu cầu cá nhân hóa khách hàng, và có sự thay đổi, mỗi cá nhân khách hàng có sự thay đổi nhu cầu hoặc là cái cảm nhận, cái trải nghiệm khác nhau theo từng năm. Đấy thì đặc biệt là trong những cái năm Covid rồi thì càng thấy là hóa ra là khách hàng người ta không thích chat với bot, không thích
nghe quá nhiều voice bot, là thích tương tác với con người. Chúng tôi gọi là human touch. Đặc biệt là Covid thì khi các bạn cứ tưởng tượng là khi đã có vấn đề về sức khỏe, khi có vấn đề về mạng lưới đang ấy, tôi không kết nối đến internet chẳng hạn để tôi làm việc mà lại gọi đến tổng đài mà gặp bot chẳng hạn, thì thường khách hàng sẽ rất khó chịu. Đấy. Thì chính vì vậy là chúng tôi phải cân đối quy hoạch lại cái chiến lược là những AI mà hỗ trợ cho tổng đài viên thì ok, cái đấy mình liên tục phải hỗ trợ cho tổng đài viên để tổng đài viên có thể hiểu khách hàng hơn, hoặc là có kịch bản suggest, biết trước khách hàng cần gì vân vân. Nhưng mà với những cái kênh mà hoàn toàn thay thế cho con người là voice bot hay chatbot ấy, thì phải xác định là chỉ dành cho những cái tương tác, các cái trải nghiệm đơn giản, ví dụ như thông báo cước, nhắc vấn đề này vấn đề kia. Còn cái trải nghiệm nào mà cần có cảm xúc hoặc là urgent hay là phức tạp như là gọi là xử lý khiếu nại chẳng hạn, vân vân, hoặc là những cái hỗ trợ hỏng hóc, support về technical support, tức là những cái kỹ thuật thì phải dùng con người. Đấy. Thì chúng tôi cân đối lại giữa cái hàm lượng về AI hay bot đấy với cả cái trải nghiệm human touch đấy. Còn một mặt khác là bản thân là những cái trải nghiệm về bot hay là voice bot, chúng tôi cũng phải train con bot human hơn, hiểu hơn, thông minh hơn. Và cái khó là chúng tôi làm sao con bot có thể cũng gọi thấu cảm, cũng hiểu được vấn đề của khách hàng. Khi mà khách hàng có vấn đề đấy thì có thể bot cũng có được một cái expression, một cái chia sẻ gì đấy. Nhưng cái đấy cũng thực sự là thách thức, nhưng mà chúng tôi đặt mục tiêu đấy. Tại vì chúng tôi đang có một khái niệm trong FDcom mà bây giờ cũng được dùng nhiều. Trước hay dùng là ám ảnh khách hàng, bây giờ bọn tôi dùng cái từ là thấu cảm khách hàng, customer empathy. Đặc biệt trong cái new normal hay là cái bối cảnh này, thực ra công ty nào tạo ra trải nghiệm khách hàng cá nhân hóa, có cảm xúc và thể hiện được sự thấu cảm khách hàng, hiểu vấn đề của khách hàng, ngoài cả việc người ta dùng dịch vụ của mình, cả vấn đề khác, thì chúng tôi sẽ win được khách hàng, sẽ tạo ra cái trải nghiệm khách hàng tuyệt vời. Đấy. Để chia sẻ thêm giữa cái khái niệm về ứng dụng công nghệ AI thì sẽ có cái cân đối để thực sự đáp ứng được cái trải nghiệm tuyệt vời cho khách hàng. Rất là cảm ơn những cái chia sẻ vô cùng thú vị của anh An. Rõ ràng là chúng ta thấy rằng là qua câu chuyện của anh An thì việc sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo là AI nó sẽ hỗ trợ rất đắc lực cho việc nâng cao về trải nghiệm khách hàng. Tuy nhiên cái cách sử dụng, cách ứng dụng ra trên thực tế thì chúng ta sẽ có những kịch bản, và đặc biệt anh có nhấn mạnh đến yếu tố văn hóa cũng như là những cái tình huống để xử lý cho thực tế, hoặc là sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo một cách hợp lý ở vai trò là trực tiếp giao tiếp, hoặc là vai trò hỗ trợ rất đắc lực cho tất cả những người đang trực tiếp hiện nay đang giao tiếp với khách hàng qua những kênh và chúng ta đang sử dụng người với người. Tuy nhiên tôi có thể thấy rằng là công nghệ trí tuệ nhân tạo sẽ là một cái công cụ hỗ trợ ngay lập tức và nó sẽ giúp ích cho tất cả các đơn vị trong việc nâng cao trải nghiệm khách hàng. Tôi cũng được biết là NCB cũng là một trong những đơn vị sớm ứng dụng giải pháp công nghệ trí tuệ nhân tạo vào để cải thiện nâng cao trải nghiệm khách hàng. Thì chị Thư có thể chia sẻ thêm câu chuyện cái cơ duyên nào hay là cái cách mà chúng ta ứng dụng về công nghệ trí tuệ nhân tạo với việc nâng cao trải nghiệm khách hàng tại NCB, cũng như là trong quá trình mà triển khai thì có những cái điểm gì lưu ý chị cũng có thể chia sẻ thêm với các quý vị khán giả, hoặc là đặc biệt là các đơn vị khác, để khi họ có thể có được những cái hình dung hoặc những cái bài học kinh nghiệm trong quá trình mà sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo nâng cao trải nghiệm khách hàng. Xin mời chị Thư. Cảm ơn câu hỏi của anh Ngọc. Thì hiện tại thì FPT và NCB thì đã có cái mối quan hệ hợp tác, một đối tác chiến lược từ rất là lâu rồi. Vì vậy tất cả các những ứng dụng công nghệ của FPT thì khi NCB cũng sẽ cân đối và lựa chọn và đưa ra những cái giải pháp làm sao mà ứng dụng vào trong doanh nghiệp tốt nhất về cái hoạt động cá nhân hóa hay là tự động hóa tại NCB. Và chúng tôi thì cũng liên tục khi mà có ở thị trường có những cái giải pháp về tự động hóa, cá nhân hóa thì chúng tôi cũng rất ưu tiên để mà lựa chọn những cái giải pháp làm sao phù hợp với doanh nghiệp của chúng tôi. Và hiện tại thì cái sản phẩm chatbot mà FPT đang cung cấp thì là một trong những sản phẩm mà chúng tôi đang duy trì rất là lâu, đến thời điểm hiện tại là vẫn đang xây dựng. Và bot thì đang được xây dựng theo hai hướng. Một là để phục vụ khách hàng, hai là phục vụ nội bộ. Và với bot của chúng tôi thì chúng tôi đang đặt tên bot là bot Nira. Đây là một trợ lý ảo thông minh của NCB. Và bot Nira thì đang có một nhiệm vụ với khách hàng bên ngoài, thì bot đang thực hiện được gắn trên trang fanpage chính thức của chúng tôi là NCB Ngân hàng Quốc dân. Thì với trang fanpage này thì bot sẽ như là một chiến sĩ tuyến đầu, trả lời tất cả các câu hỏi của khách hàng ngay từ điểm chạm đầu tiên. Trước đây thì chúng tôi sẽ phải set up một đội ngũ, là khi mà khách hàng
chat với cả fanpage ngân hàng, lập tức các bạn ấy sẽ phải trả lời khách hàng ngay. Và vô hình chung thì chúng tôi không thể cùng một lúc trả lời rất nhiều câu hỏi của khách hàng trên fanpage với số lượng khách hàng cùng truy cập vào một thời điểm, thì chúng tôi sẽ vô tình là sẽ không thể trả lời được ngay cái thời gian đầu tiên khi khách hàng chat với NCB nếu như chúng tôi cứ sử dụng con người. Chính vì thế thì Nira chatbot, sản phẩm chúng tôi lựa chọn một sản phẩm bot là hoàn toàn thực sự hợp lý với chúng tôi và nó rất là hữu dụng. Và ngay khi khách hàng thì chat với chúng tôi thì chúng tôi có thể tiếp cận và có câu trả lời ngay lập tức. Và chúng tôi hay nói đùa với nhau là bot Nira thì là bot là một nhân viên của ngân hàng không biết mệt mỏi, không có nghỉ phép, không nghỉ tài sản và cũng không đòi tăng lương. Vì thế là chúng tôi rất yêu quý bot và vẫn tiếp tục xây dựng nó. Và chúng tôi cũng kỳ vọng là giống như anh An vừa nói là sẽ cho được nhiều cảm xúc, khiến cho bot có thể ngày ngày nuột nà hơn. Và tiến tới một cái thời gian tới không xa, chúng tôi cũng muốn là bot có thể giao tiếp giống như là con người với con người, thì bot có thể ngày càng nhân hóa hơn để cho cái việc giao tiếp với khách hàng nó được trơn tru, cũng như là khiến cho khách hàng người ta dễ chịu, thân thiện khi mà giao tiếp với bot, không cảm thấy nó bị cứng ngắc. Còn một phần nữa mà chúng tôi có sử dụng bot, đó là sử dụng bot cho nội bộ. Bot giống như một trainer, thì chúng tôi là đội ngũ call center thì sẽ hay có nhân sự mới vào. Vì chúng tôi công việc theo ca kíp thì cũng rất dễ có việc là nhân sự sẽ có sự chuyển đổi. Thì khi mà chúng tôi có nhân sự mới thì bot cũng chính là một trainer rất là hữu hiệu. Thay vì chúng tôi sẽ phải có 2-3 nhân sự kèm cặp cho một đội ngũ mới vào call center thì chúng tôi có thể dùng bot. Bot có thể training cho tất cả các sản phẩm của ngân hàng theo ngành dọc mà chúng tôi đã sắp xếp. Và khi tương tác với bot thì các bạn cũng sẽ hiểu được cái phần sắp xếp công việc khi các bạn tương tác với khách hàng thì theo sẽ thứ tự như thế nào. Thì bot đang được chúng tôi ứng dụng như vậy. Còn trong quá trình triển khai thì chúng tôi nghĩ là cái điều thuận lợi đối với chúng tôi khi mà triển khai bot được thành công đến thời gian này thì chúng tôi nghĩ là ở phần lắng nghe. Cho nên chúng tôi rất lắng nghe những khách hàng, những ý kiến của khách hàng. Khách hàng có trao đổi về bot thì cũng tất nhiên là không thể tất cả câu hỏi mà khách hàng hỏi thì bot trả lời chính xác được. Chính vì thế là chúng tôi phải sắp xếp thời gian và chúng tôi thường xuyên liên tục lắng nghe ý kiến khách hàng để cải tiến bot, training cho bot và thường xuyên là cung cấp cho bot những cái kiến thức mới và rất là định kỳ. Chúng tôi thực hiện hàng ngày, hàng tuần, không phải là hàng tháng nữa, để làm sao mà bot có thể hiểu được hơn, nhiều kiến thức hơn, nhiều kịch bản hơn. Và chúng tôi đang tích lũy từng ngày và số lượng kịch bản đến thời điểm này cũng khiến chúng tôi rất là tự hào đối với cái quá trình mà chúng tôi đã xây dựng bot đến thời gian này. Quan điểm của chúng tôi thì mỗi một cái ý kiến khách hàng là một món quà. Và khi nhận quà từ khách hàng thì chúng tôi rất là tích cực lắng nghe và tích cực thay đổi và làm sao để cho bot càng ngày càng tốt hơn, để chúng tôi có một sản phẩm mà khiến khách hàng càng ngày càng hài lòng hơn với dịch vụ của NCB. Thì cảm ơn chị Thư đã chia sẻ rất là giá trị với những người làm sản phẩm như chúng tôi, như FPT AI. Thì nghe chị Thư chia sẻ thì cũng rất là mừng, bởi vì là chatbot của FPT AI đã được ứng dụng rất là tốt cho ngân hàng Quốc Dân, và không chỉ phục vụ cho khách hàng ở bên ngoài mà còn phục vụ cho cả nhân viên của ngân hàng nữa. Thì và tôi cũng rất là đồng tình với chị Thư về chuyện là khi mà ta xây dựng một con bot, không phải là một con bot mà sẽ có cái kịch bản như vậy và luôn luôn dùng mãi như thế, bởi vì các sản phẩm dịch vụ của chúng ta thì cũng ngày càng phát triển, khách hàng thì cũng sẽ càng ngày càng có những cái nhu cầu đa dạng hơn. Thế thì cái việc mà ta tái huấn luyện cho bot hay là tuning cho bot là cái việc rất là cần thiết. Thì với FPT AI thì chúng tôi luôn luôn nghiên cứu để làm nào mà giảm thiểu được cái thời gian, cái công sức mà mình dùng nhân lực để tái huấn luyện cho bot, nhưng mà đồng thời thì vẫn sẽ là giữ vững được cái chất lượng của máy và sẽ phục vụ ngày càng là tốt hơn cho các khách hàng hay là nhân viên nội bộ của doanh nghiệp. Với FPT AI thì chúng tôi ứng dụng rất là nhiều công nghệ trí tuệ nhân tạo mà gọi là công nghệ tiên tiến nhất trên thế giới. Ví dụ là có công nghệ liên quan đến về kho tri thức ngành. Khách hàng thì sẽ khi mà khách hàng hỏi đáp với lại một con bot của doanh nghiệp thì không chỉ là những cái kịch bản mà chúng ta đã xây dựng sẵn, mà ngoài ra thì bot hay là máy học thì nó sẽ có cái khả năng mà phản hồi cho khách hàng ở một cái mức là tri thức rộng hơn, tri thức liên quan đến sản phẩm dịch vụ, tri thức chung của ngân hàng. Đó, và cái công nghệ thứ hai mà chúng tôi đang ứng dụng rất hiệu quả và sẽ đề xuất với ngân hàng Quốc Dân
sử dụng trong thời gian sắp tới, đó là công nghệ về Active Learning. Công nghệ này thì sẽ giúp cho máy học, nó sẽ là học mà không cần giám sát, hay còn gọi là học tự động. Vì hiện giờ thì FPT-AI thì cũng đã chạy thử nghiệm những cái gọi là cái công cụ để giúp cho máy nó thể tự động là nó sẽ xác định và phân nhóm những cái dữ liệu và những cái phần chủ đề khách hàng hỏi mà ngoài cái phần mà ta đã huấn luyện cho bot thì sẽ được máy học chủ động đưa ra gợi ý, và từ đó thì bot nó sẽ không cần cái sự gọi là có giám sát của con người, huấn luyện của con người nữa. Thì ngoài ra thì cũng như chị Thư chia sẻ là ta đã tiếp cận khách hàng ngay từ điểm chạm đầu tiên, nhưng mà để giữ chân khách hàng lâu dài với lại ngân hàng thì sẽ cần phải cung cấp cho khách hàng là nhiều cái trải nghiệm hơn, trải nghiệm về tự phục vụ này, trải nghiệm về cá nhân hóa. Thì AI nó không chỉ là bot, AI còn là phân tích dữ liệu và là phân tích dữ liệu lớn. Thì chúng tôi cũng đã nghiên cứu và cũng có những cái phân tích chuyên sâu để giúp cho việc là bot sẽ hỗ trợ khách hàng, không phải là hỗ trợ như nhau cho mọi khách hàng mà sẽ là cá nhân hóa. Thì sẽ phụ thuộc vào việc là khách hàng người ta quan tâm gì, có nhu cầu gì và hành vi của khách hàng khi tương tác như thế nào thì sẽ có những cái phần trải nghiệm khác nhau tùy theo từng khách hàng. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của chị Thư cũng như là chị Yến. Và qua cái cách mà NCB đã sử dụng con bot Nira cũng như là trong thời gian đầu và cũng như là cái cách tiếp cận và cái sự hỗ trợ tiếp theo từ phía của chị Yến ở bên FPT-AI, thì tôi cũng sẽ chúc cho NCB cũng như là chúc cho bên FPT Smart Cloud sẽ có cái sự hợp tác lâu hơn nữa, đặc biệt là có tạo ra ứng dụng được cái việc mà trí tuệ nhân tạo có thể giúp cho NCB nâng cao được tốt hơn cả trải nghiệm khách hàng cũng như là trải nghiệm nội bộ. Xin cảm ơn phần chia sẻ của chị Thư, chị Yến một lần nữa, cũng như là các phần chia sẻ của anh An rất thú vị. Và thông qua các chia sẻ của các vị khách mời chúng ta biết rằng hiện nay hành vi khách hàng thì thay đổi rất là nhanh chóng, đặc biệt là thế hệ Gen Z. Các cái xu hướng về trải nghiệm khách hàng tập trung như các vị khách cũng đã chia sẻ với chúng ta ở hai cái xu hướng là xu hướng về hợp kênh gọi là omnichannel và xu hướng tự phục vụ self-service cũng là những cái mà đang diễn ra và sẽ diễn ra vô cùng mạnh mẽ, đặc biệt là trong quá trình sau Covid hiện nay. Các doanh nghiệp cũng cần chú trọng về xây dựng lộ trình, ứng dụng triển khai, đặc biệt là các công nghệ tiên tiến như là công nghệ về AI hoặc là công nghệ phân tích dữ liệu lớn để giúp cho doanh nghiệp có thể nâng cao được hành trình trải nghiệm khách hàng của mình, tạo ra những cái hệ thống trải nghiệm khách hàng tốt, trải nghiệm đa kênh, trải nghiệm hợp kênh, và cũng như là có thể đem lại những lợi ích như anh An có chia sẻ là vừa tăng năng suất của doanh nghiệp, vừa tăng trải nghiệm khách hàng và cũng như là tăng cái trải nghiệm của chính nhân viên. Cùng với đó thì các đơn vị của FPT cũng cam kết sẽ đồng hành cùng với tất cả các đơn vị, các doanh nghiệp trong việc tạo ra những sản phẩm và dịch vụ tốt nhất, không chỉ là những công nghệ như công nghệ nền như FPT-AI hay là công nghệ về Data Analytics, và những dịch vụ hoặc những sản phẩm đang được ứng dụng ở trong các đơn vị như là FPT Telecom. Xin cảm ơn tất cả các quý vị khán giả đã tham gia và đã lắng nghe về chương trình DX Talk. Để theo dõi các thông tin mới nhất và các số mới nhất trên chuyên mục DX Talk, xin mời các quý vị hãy theo dõi tiếp tục trang web của FPT Digital để nhận thông báo. Xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại quý vị trong các số tiếp theo.